Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn làm một video về nước muối nha. Ở đây là nước muối. Chúng ta vẫn còn ngồi như cũ nha các bạn. Nước, màu, coi heo và cuối cùng dụng cụ quan trọng nhất đó là độ khuấy và độ đậm và cái muỗng. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu nha. Đi chơi chúng ta sẽ nặn hồ. Mình sẽ cho hồ cho đến chỗ A đi các bạn, đến chỗ A nha. Nặn hồ tới chữ A nha các bạn. Nhưng mà các bạn nặn nhiêu cũng được hết á. Không anh nữa. Làm gì chẳng không bên anh. Trời ơi, đây ta làm mê không kịp ngồi đó mình chơi ăn nước chán. Mình đã nặn xong rồi đó các bạn. Mình sẽ cho thêm mình với chị mình một xíu hồ nữa nha. Rồi giờ mình sẽ cho hồ với chị mình với mình nha. Chưa cho nước. Dạ, các bạn muốn bỏ nước cũng được. Mình bỏ đến chữ A nước luôn hả? Ít thôi. Chỉ đến chữ O rồi đến chữ A rồi. Ok đi. Rồi, được rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cho nước rửa chén nha các bạn. Mình sẽ cho nước trước nha. Mình sẽ cho 2 muỗng thôi, 2 muỗng nhỏ. Mình sẽ cho 1 muỗng lớn, cho 1 muỗng rưỡi. Được rồi. Tiếp theo là Mình sẽ khuấy đều nha các bạn. Tiếp theo mình thì mình bỏ màu. Các bạn có màu hay không cũng được nhé. Các bạn nên nhớ đừng khuấy mạnh để cho nó ra bọt nha. Nhưng mà các bạn khuấy mạnh thôi ra vài cái bọt thôi. Còn cái này là mực nha các bạn. Thôi chị muốn chè miếng này. Chạm xuống luôn. Nó không có bỏ bột giặt luôn. Không thành công. Và đây là sản phẩm hồi trước mình đã đăng video lên. Lấy ra chị. Sản phẩm mình đã để trong vòng 1 ngày. Cái của mình tại mình cho quá nhiều nước cho nên nó rất là dính tay. Cái của mình vừa dẻo nhưng mà không dính tay nữa nha các bạn. Tại vì em mình nó bỏ một lần quá nhiều bột giặt đó các bạn. Đây là sản phẩm của mình. Rất là dẻo, mềm lắm nha các bạn, không dính tay luôn. Mình sẽ khuấy nó. Khuấy hồ lên nha các bạn. Rồi các bạn khuấy hồ xong các bạn cho 1 muỗng nước rửa chén nha. Cho nổ muỗng á chị em. Chúng ta cùng bỏ nước rửa chén ra nha các bạn. Mình lấy dòng chén mình. Không này em. Em đừng gần em.
không nhất thiết là nhiều hay là ít. Rồi giờ mình khuấy thêm xíu nữa mình sẽ cho nước muối vô nha. Nước muối thì các bạn sẽ lấy muối thường pha với nước nha. Các bạn muốn lấy muối nào cũng được, không nhất thiết là lấy muối giống của mình. Có người thì lấy muối yếu ớt, có người thì lấy muối hạt, rồi có người thì lấy muối bình thường của mình. Mình thì lấy muối bình thường nha các bạn. Còn Đây là nước muối. Còn muối hạt thì các bạn khuấy cho gần tan hết muối ra. Muối hạt là các bạn phải khuấy cho nó nhỏ lại. Mỗi lần muốn bỏ vô thì các bạn nhớ phải khuấy lên nha. Cũng giống như là nước cái gì? Cũng giống như là bột giặt. Khi bỏ vô nếu mà nên thành công thì nó sẽ chuyển màu nha các bạn. Mình cho nước thôi, mình không cho muối nha. Đây. Để đấy, mình sẽ cho các bạn xem thành phẩm. Đây là trái chanh. Ok. Đó, nó hơi đặc đặc rồi nha các bạn. Rồi này mình sẽ ghi lại để cho nó khỏi gì. Mình sẽ lấy cái khăn nha. Mấy trái rồi chia nhỏ xíu à. Các bạn nhớ khuấy từ từ thôi nha. Không có sao. Đó, mình sẽ thành công rồi này các bạn. Đây là sự hiện diện của trái chanh. Miếng chanh. Cái này là hai bé già của nhà mình đó các bạn. Mấy chữ lệ của mày. Chữ. Chỉ là một từ chữ thôi mà. Coi chừng của mình không thành công mất các bạn ơi. Nếu mà ai mà không thành công thì các bạn hãy pha bột giặt vô nha. Tại vì bọn mình đã có bột giặt sẵn rồi cho nên không sao. Nhưng mà của mình thì đã rửa sạch luôn rồi nha các bạn. Của mình đã thành công được chút xíu. Giờ mình không thành công thiệt rồi thì mình sẽ cho bột giặt vô. Bột giặt đi. Wow, nó thành công rồi nè các bạn. Bột giặt như cũ nha. Được rồi, bây giờ mình sẽ vớt nè. Nó ghê quá. Đây. Da, nó bị đổ rồi. Thì rồi bây giờ chúng ta sẽ vớt ra nha. Mình sẽ cho đúng một muỗng. Đây là nước muối còn thừa. Bây giờ chúng ta sẽ đổ đi luôn nha. Nhé. Vì đổ luôn. Mình đã thành công rồi này các bạn. Thành công được một tí nha. Wow, banh ra rất là được luôn. Đây, rất là dẻo nha các bạn. Mình sẽ vớt nước lên. Mình sẽ trộn với cái làm cũ của mình nha. Còn chị An sao? Không, chị không có trộn. Tại vì cái này của chị nó khác, nó không có bị hư. Cho nên không có trộn. Cái của mình bị hư rồi, mình phải vớt thôi. Để nha các bạn. Chị xuống rồi. Đây nha các bạn. Rất là dẻo. Để mình đốt thử xem coi nó có dính tay không nha. Rồi và giờ mình sẽ làm lại nha các bạn. Trời ơi, không dính tay luôn nè các bạn. Mình làm lại cho nên hơi bị mất thời gian. Đầu tiên mình cũng cho hồi như cũ. Các bạn nào làm hư thì nhớ làm lại theo em mình nha. Thứ hai, mình sẽ cho nước vào. Mấy đứa lên đây ngồi cắm đấy. Chúng trà sữa. Đi vòng chơi. Đi xa chơi. Tôi thấy con đi Vũng Tàu nữa. Mình ở nhà. Con bài vợ. Đó, rất là đẹp luôn nha các bạn. Màu
màu nó rất là bóng nha các bạn. Cứ khuấy đều lên nha. Video thứ ba cuối cùng. Video thứ ba mà em mình nó làm hư nữa là chắc thôi luôn rồi đó. Nhưng mà mình chỉ làm video thứ ba là thử nghiệm thôi, không biết nó có được hay không, là cây nến gông với lại bột giặt đó các bạn. Các bạn nhé, chờ và đón xem cái video của tụi mình nhé. Đây là cục xì lanh thành công thứ hai của mình. Và em mình nó đã bị thất bại hết 2 lần. Cái này thì cũng hơi tội cho nó. Tại mình cho hạt muối vô cho nên nó không thành công đó các bạn. Hỏi chị lỡ giấc rồi. Ngã không chịu nói. Rồi. Ô, chị mình đã đổ nước muối rồi cho nên mình sẽ làm bột giặt nha. Bột giặt thì mình sẽ thử nghiệm bằng cái gì? Bằng bột giặt pha loãng nha. Bột giặt pha loãng. Đây, Mình các sẽ bạn cho bột giặt vào đây. Nhưng mà khoan nè các bạn, mấy bạn này làm xong rồi á, đừng có bỏ vô cái hộp bảo quản nha. Để ngoài đây đi, để bình thường, để cho nó ngâm thêm nước muối chút xíu, cho nó sẽ mềm hơn nha các bạn. Mình sẽ làm bột giặt pha loãng thử để coi nó ra sao nha các bạn. Giờ bột giặt của mình đã loãng rồi, giờ mình sẽ cho một muỗng vô. Không biết bột giặt pha loãng có sao không? Nó ra này các bạn. Được rồi, đây, bây giờ đã hết dính tay rồi nha các bạn. Để ở ngoài thì nó sẽ hết dính tay. Rồi Của mình còn xíu tay cho nên mình sẽ cho nó rất là mềm như cái video trước của mình nha các bạn. Cực mềm luôn. Wow, rất là mềm các bạn. Mềm mà nhưng không mà các bạn không banh ra được nha. Banh ra thì nó sẽ hư đó. Cái này là thuộc dạng xì lam bóp đấy các bạn. Còn xì lam mút là khác nha. Được rồi, bây giờ mình sẽ lấy thành quả cũ của mình cho các bạn xem. Đây chỉ là thành quả mới thôi. Đây là thành quả cũ với bột giặt nha các bạn. Đó, cái này cũng rất là mềm. Và đây là thành quả cũ của mình nè. Cái màu nó rất là trong, rất là đẹp. Cái nào cũng rất là mềm hết đó các bạn. Màu này thì trong hơn chứ là so với màu này. Wow, hai cái đều rất là đẹp nha các bạn. Thật đẹp luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cho nó chảy xuống nha. Xem nào. Để xem coi cái nào nó sẽ chảy nhanh hơn. Xì lam muối chảy rất nhanh. Xì lam muối nó rất là loãng. Rồi video của chúng mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Bye bye. Tạm biệt.